Câu chuyện cổ tích giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã khiến cả hai cùng nhau phát triển mạnh mẽ. Cư dân mạng than thở rằng cuộc sống là một vở kịch. Phùng Thiệu Phong xuất hiện ở Tam Lý Đồn cùng bạn gái mới, người có ngoại hình giống Triệu Lệ Dĩnh đến kinh ngạc. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã đối mặt trực diện với cơn bão scandal chỉ bằng một câu nói đơn giản, em gái anh. Đằng sau rạn nứt trong cuộc hôn nhân kéo dài 4 năm của họ là sự xung đột không thể hòa giải giữa một người chồng khao khát được công nhận tình cảm và một người vợ mạnh mẽ, độc lập. Khi Người đẹp như vạn vạn gặp một đạo diễn có xuất thân phức tạp, cuộc đấu tranh tình cảm giữa cặp đôi sắp ly hôn cuối cùng kết thúc bằng một lời chia tay đầy tôn trọng, mỗi người đều cầm một chiếc ô. Vào tháng 6 năm 2025, Phùng Thiệu Phong tình cờ xuất hiện trên đường phố Tam Lý Đồn, tay trong tay với người bạn gái không rõ danh tính. Hai người tương tác rất tự nhiên, mua sắm và lựa chọn đồ, thỉnh thoảng trao nhau những nụ cười thân thiện. Khi máy ảnh bắt gặp khuôn mặt của cô, cư dân mạng đã phát cuồng những đường nét thanh tú của cô mang nét giống Triệu Lệ Dĩnh đến kinh ngạc. Cư dân mạng nhanh chóng nhận ra hình mẫu lý tưởng mà Phùng Thiệu Phong từng nhắc đến, trong sáng, thông minh và xinh đẹp, thậm chí có người còn cho rằng đây chính là Vạn Lý Trường Thành ngoài đời thực. Khoảng một tháng trước, Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa trở thành tâm điểm chú ý vì một scandal. Đạo diễn Triệu Đức Âm bị chụp ảnh tự do ra vào nhà riêng, thậm chí còn đưa con trai Tường Hương đi chơi. Trước những lời dò hỏi trên mạng, Triệu Lệ Dĩnh chỉ đăng 3 chữ lên mạng xã hội, em gái anh. Câu trả lời này, được một số người hâm mộ khen ngợi là chân thành, lại vấp phải sự chỉ trích vì hình ảnh của cô bị sụp đổ hiếm hoi kể từ khi ra mắt. Mùa hè năm 2025, hai luồng cảm xúc đan xen, hé lộ những biểu cảm hoàn toàn khác biệt của cặp đôi đã ly hôn 4 năm này. Vào tháng 4 năm 2021, hãng phim của Triệu Lệ Dĩnh đã ra thông báo chấm dứt cuộc hôn nhân của cô với Phùng Thiệu Phong. Lý do rất đơn giản, chúng tôi đã xa nhau quá lâu rồi. Tuy nhiên, những lời đồn đoán vẫn không hề lắng xuống. Từ những tin đồn thường xuyên về việc Phùng Thiệu Phong ve vãn các nữ diễn viên trong đám cưới cho đến quyết tâm trở lại đóng phim của Triệu Lệ Dĩnh chỉ 4 tháng sau khi sinh con, rõ ràng rạn nứt giữa hai người đã bắt đầu xuất hiện. Cuộc hôn nhân tan vỡ không phải là chuyện một sớm một chiều. Phùng Thiệu Phong từng bày tỏ sự lo lắng trên một chương trình tạp kỹ, cô ấy thực sự muốn cưới tôi, hay chỉ đến với tôi vì mục đích hẹn hò và kết hôn. Anh thậm chí còn than phiền rằng vợ chưa tặng nhẫn cho anh. Khi suy sụp và khóc lóc vì áp lực quay phim, Triệu Lệ Dĩnh chọn cách đứng nhìn một cách bình tĩnh và kiềm chế, không hề an ủi. Một người khao khát được chấp nhận về mặt cảm xúc, trong khi người kia đã quen với việc tự lập đối mặt với cuộc sống. Hai phong cách cảm xúc hoàn toàn khác biệt đã xung đột dữ dội trong cuộc hôn nhân. Rạn nứt trong gia đình ban đầu của họ ngày càng lớn. Mẹ của Phùng, trụ cột của một gia đình giàu có ở Thượng Hải, đã phải vật lộn để chấp nhận cô con dâu đến từ nông thôn. Bà hy vọng Triệu Lệ Dĩnh sẽ từ bỏ sự nghiệp và dành toàn bộ thời gian để nuôi dạy chồng con. Sau khi con trai ly hôn, bà thậm chí còn ngăn cản con trai đến thăm cháu trai. Khoảng cách sự nghiệp giữa hai người cũng rất lớn, Triệu Lệ Dĩnh vươn lên thành ngôi sao hàng đầu với Gió thổi giữa hè và Hạnh phúc muôn nhà, trong khi Phùng Thiệu Phong bị chế giễu là ông chú béo ú và bị ám ảnh bởi tin đồn trầm cảm. Tháng 3 năm nay, một bức ảnh làm dấy lên đồn đoán rằng họ có thể tái hợp. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong nắm tay con trai khi bước vào trường mẫu giáo, thắp lên hy vọng về một cuộc hội ngộ. Chỉ trong vòng chưa đầy 10 phút, hashtag thăng FENGSSAOFENGZSAOLIYINGAEMARY thăng đã vượt mốc 100 triệu lượt xem. Mẹ của Phùng được cho là đã chi hàng trăm triệu nhân dân tệ để mua một căn nhà sang trọng ở Tam Á như một lễ chuộc lỗi, và đã 3 lần xin lỗi Triệu Lệ Dĩnh. Nhưng đúng lúc cư dân mạng đang hy vọng về một cuộc hội ngộ vì con, thì lời nói thẳng thắn của Triệu Lệ Dĩnh đã phá tan ảo tưởng. Liệu đó có phải là căn biệt thự mà con cần không? Một tấm gương vỡ khó hàn gắn, không chỉ vì những vết thương quá khứ vẫn chưa lành, mà còn vì cả hai đã rẽ sang những con đường riêng. Triệu Lệ Dĩnh, với 70% cổ phần, đã thành lập Tropical Fish Picture và tiếp tục mở rộng đế chế vốn của mình. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong lại được nhìn thấy đang tận hưởng những buổi gặp gỡ thân mật với bạn gái mới và những người bạn trong ngành, bao gồm cả Lý Á Bằng, đang lặng lẽ xây dựng cuộc sống mới. Câu chuyện cổ tích Cố Nhị và Minh Lan từng gây sốt trên mạng.
cuối cùng đã đi đến hồi kết tại ngã ba đường của hiện thực. Giữa bê bối, xuất thân của Triệu Đức Ân đã trở thành tâm điểm chú ý. Lịch sử tội phạm ma túy của gia đình vị đạo diễn người Myanmar gốc Hoa này đã được khơi lại. Mẹ ông bị bỏ tù vì buôn lậu ma túy, và anh trai ông bị vướng vào một vụ án ma túy liên quan đến việc kinh doanh ngọc bích của ông. Sự ủng hộ của ông dành cho sự trở lại của Kha Chấn Đông đã gây ra tranh cãi về các giá trị đạo đức. Trong khi một số cư dân mạng đánh giá cao câu chuyện thành công của anh, tương tự như Triệu Lệ Dĩnh, người hâm mộ cũng đã hành động, phát động sáng kiến, bảo vệ anh Bảo, và thậm chí kêu gọi Phùng Thiệu Phong đưa con về nhà. Quan điểm khác biệt về mối quan hệ mới của hai bên phản ánh bản chất tế nhị và phức tạp của vấn đề giới tính. Việc Phùng Thiệu Phong xuất hiện bên cạnh một Triệu Lệ Dĩnh giản lược, được diễn giải là một nỗi nhớ da diết, trong khi tin đồn Triệu Lệ Dĩnh ngoại tình với một đạo diễn có xuất thân phức tạp, đã làm dấy lên lo ngại về an toàn. Khi cô đáp trả bằng ngôn từ thô tục trên mạng xã hội, mọi người gọi cô là đáng xấu hổ, nhưng chẳng phải việc chỉ trích gay gắt những lựa chọn tình cảm của phụ nữ này cũng là một hình thức bất công sao? Giờ đây, ý nghĩ đã trở thành sợi dây liên kết không thể tách rời giữa họ. Triệu Lệ Dĩnh kiên quyết sắp xếp thời gian cho gia đình mỗi tuần, trong khi Phùng Thiệu Phong thường xuyên đưa con trai đi xem nhạc nước. Vào tháng 4 năm đó, Phùng Thiệu Phong lặng lẽ rời khỏi hiện trường sau khi đưa con trai đi khám bác sĩ, và Triệu Lệ Dĩnh đã đến đón con ngay sau đó. Lịch trình làm việc xen kẽ và sự phối hợp ngầm này chính là hình thức hợp tác đáng trân trọng nhất giữa các cặp đôi sắp ly hôn. Một số người đã than thở, họ có thể không hoàn hảo với tư cách là một cặp đôi, nhưng với tư cách là cha mẹ, họ hoàn toàn xứng đáng được điểm tuyệt đối. Sau 4 năm nỗ lực, cuộc sống của họ đã có những thay đổi đáng kể. Triệu Lệ Dĩnh đã từ một bông hoa của thập niên 80, trở thành nhà sản xuất từng đoạt giải Magnolia, trong khi Phùng Thiệu Phong dần rút lui khỏi danh sách sao hạng A để chuyển sang vai trò hậu trường, bắt đầu quá trình chuyển mình của mình. Khi được hỏi về khả năng tái hôn, một người thân cận với Triệu Lệ Dĩnh cho biết, cô ấy không muốn bị cảm xúc chi phối. Ý nghĩ phải kết hôn trước 30 tuổi là một quan điểm sai lầm. Tình yêu từng nảy nở trên phim trường giờ đây đã trở nên rõ ràng hơn. Sự tôn trọng thực sự nằm ở việc cả hai người đều có thể tự do sống theo con đường riêng của mình. Các mối quan hệ của người trưởng thành không có khuôn mẫu cố định, và một cuộc chia tay đàng hoàng là một hành động tử tế hiếm hoi trong thời đại này. Mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong và những bê bối ồn ào của Triệu Lệ Dĩnh phản ánh hoàn hảo những quan điểm khác biệt của họ về tình yêu. Một người khao khát tình bạn trần tục, người kia tìm kiếm sự đồng điệu về mặt tinh thần. Trong khi mọi người vẫn đang say sưa với cốt truyện vạn vạn lôi tình, những người liên quan từ lâu đã vượt qua làn sóng phẫn nộ của công chúng và bắt đầu một chương mới trong cuộc đời. Như câu thoại trong Minh Lan truyện, mắt hướng về phía trước, nghĩa là hướng về phía trước. 4 năm đã lặng lẽ trôi qua, và những cặp đôi từng được coi là hoàn hảo giờ đây đã trở thành hai tấm gương phản chiếu trước mắt công chúng. Một phản ánh nỗi ám ảnh của mọi người về những mối quan hệ lý tưởng, một phản ánh những chi tiết vụn vặt và phức tạp của những cuộc hôn nhân thực tế. Hồi đó, vai diễn Thịnh Minh Lan và Cố Đình Dã trong Minh Lan truyện của họ là một cặp trời sinh, và người hâm mộ vô cùng phấn khích. Phần bình luận tràn ngập ghen tị, đố kỵ và hận thù. Hơn nữa, họ đã kết hôn và sinh con, một cuộc hôn nhân chớp nhoáng và một cuộc sinh nở chóng vánh. Cả ngành giải trí đều ghen tị với cặp đôi hoàn hảo của họ. Tôi vẫn nhớ bạn tôi từng nói, một cặp đôi đẹp đôi. Cứ như chuyện cổ tích vậy. Cuộc hôn nhân của họ kết thúc đột ngột khi con trai mới 3 tuổi. Tin tức này đã gây chấn động khắp Weibo và các chủ đề nóng hổi. 4 năm sau, cả hai đều bận rộn với những dự định riêng, nhưng tin đồn về họ vẫn không hề dừng lại. Triệu Lệ Dĩnh bị đồn ngoại tình với một đạo diễn, trong khi Phùng Thiệu Phong bị bắt gặp tay trong tay với một phụ nữ trẻ sinh sau năm 1995. Anh thậm chí còn khẳng định mẹ vợ đã tặng anh trang sức triệu đô để đổi lấy việc tái hôn. Nghe cứ như trong tiểu thuyết vậy. Thực ra tôi thấy câu chuyện này còn kịch tính hơn cả đám cưới của họ. Triệu Lệ Dĩnh, sự nghiệp của tôi đang ngày càng thăng tiến. Chuyện tình cảm của cô ấy còn rối ren hơn. Thật lòng mà nói, hồi đó Triệu Lệ Dĩnh đang rất thăng hoa. Ngay khi bộ phim Thế giới trong mắt lên sóng, nhân vật cô thủ vai đã có một mạch truyện tình cảm phức tạp, và diễn xuất của cô ấy vô cùng tinh tế. Tôi cảm thấy như cô ấy đã hoàn toàn nhập tâm vào nhân vật.
Truyền thông cũng khen ngợi diễn xuất ngày càng ấn tượng của cô, nói rằng cô đã trưởng thành hơn rất nhiều so với trước đây và hoàn toàn thoát khỏi cái mác sao nhí. Thêm vào đó, cô đã ký hợp đồng quảng cáo với Givenchy, và chỉ trong vòng nửa ngày, một màu son môi đã cháy hàng. Điều này làm tôi ngạc nhiên, bởi vì tôi nhớ trước đây cô ấy không phải là diễn viên chuyên nghiệp và còn khá vô danh vào thời điểm đó. Không ai ngờ cô ấy lại vươn lên thành ngôi sao như ngày hôm nay. Cô ấy thực sự là hình mẫu của một sự trở lại từ giới bình dân. Tôi từng thấy cô ấy diện đồ dạo phố ở Paris, và những bức ảnh ngay lập tức lan truyền một người đàn ông xách túi xách và cùng cô ấy đi bộ về căn hộ. Anh ta cũng bị chụp ảnh đang đưa con cô ấy ra ngoài chơi. Mặc dù không có bất kỳ hành động thân mật nào, nhưng những chi tiết nhỏ nhặt đó đã được thêm vào. Sự mơ hồ trong mối quan hệ của cô ấy có thể dẫn đến rất nhiều suy đoán. Khi quảng bá cho bộ phim mới, có người hỏi về điều này, và cô ấy đã trả lời trên Weibo, bạn giỏi quá. Tôi cảm thấy bất ngờ, phải không? Lúc đó, tôi đã nghĩ, ôi trời, cô gái này chắc hẳn đang bất ổn về mặt cảm xúc lắm. Cô ấy chưa bao giờ trực tiếp lên tiếng về những tin đồn này, nhưng những đồn đoán của cư dân mạng lại lan truyền như cháy rừng. Thực ra cô ấy có một câu chuyện tình cảm rất phong phú. Tin đồn rộ lên khi cô ấy hợp tác với Trần Hiểu trong Lục Trinh truyền kỳ. Sau đó, khi cô ấy hợp tác với Vương Nhất Bác trong Phi truyền kỳ, người hâm mộ đã vô cùng phấn khích. Nhưng cô ấy luôn rất kín tiếng, ngay cả khi người dẫn chương trình Happy Camp hỏi về tình trạng mối quan hệ của cô ấy. Giờ đây, có tin đồn rằng cô ấy đang có mối quan hệ mờ ám với đạo diễn Triệu Đức Ân, nhưng cô ấy vẫn chưa trực tiếp lên tiếng. Thái độ này khiến tôi nghĩ cô ấy khá giỏi giữ bí mật. Cứ để mọi người đồn đoán, chẳng có gì đảm bảo là sẽ có chuyện gì xảy ra. Nhưng nó vẫn khiến mọi người cảm thấy mơ hồ. Phùng Thiệu Phong, hãy bước đi vững vàng và trở thành một người đáng kính. Nói về Phùng Thiệu Phong, tôi thấy anh ấy khá ổn định. Sau khi ly hôn, anh ấy hầu như không lên tiếng về tin đồn. Thay vào đó, anh ấy rất nghiêm túc trong các mối quan hệ. Cuối năm ngoái, anh ấy bất ngờ bị bắt gặp đi mua sắm và ăn tối cùng một cô gái trẻ sinh sau năm 1995, Chu Lâm Gia. Thật lòng mà nói, tôi khá bất ngờ, vì cô ấy không mấy nổi tiếng trong giới giải trí. Anh ấy đối xử với cô ấy rất cởi mở, nắm tay nhau đi mua sắm hàng hiệu và tham dự các buổi tụ tập bạn bè, cư xử như một người bạn bình thường. Ấn tượng hơn nữa, ngay cả sau khi ly hôn, anh ấy vẫn tiếp tục thể hiện mình là một người cha. Tôi từng thấy một bài báo nói rằng anh ấy và Triệu Lệ Dĩnh đã chia thời gian đến bệnh viện để thể hiện tình cảm của họ. Bạn thấy đấy, cuộc ly hôn nghiêm túc này thực sự đã mang lại cho anh ấy khá nhiều thiện cảm trên mạng. So với những xì căng đàn và phản ứng cảm xúc của Triệu Lệ Dĩnh, diễn xuất của Phùng Thiệu Phong có vẻ ổn định hơn. Thậm chí, một số người hâm mộ còn phàn nàn, Phùng Thiệu Phong thật duyên dáng bên con, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại nổi như cồn trên mạng vì một đạo diễn. Hơn nữa, bộ phim Gia đình giàu có của họ khá thú vị. Có người nói mẹ Phùng Thiệu Phong tặng anh ấy hàng triệu đô la trang sức, thậm chí còn có tin đồn Triệu Lệ Dĩnh đang mang thai đứa con thứ hai, dù không có bằng chứng xác thực. Thực ra, tôi nghĩ họ đã chia tay 4 năm trước rồi. Không cần phải làm phức tạp hóa vấn đề lên, cả hai đều nhanh chóng trở lại cuộc sống riêng, và cả hai đều không còn dính dáng gì đến ngành giải trí. Mọi chuyện khá rõ ràng. Nhìn lại hai người yêu cũ này, tôi thấy câu chuyện của họ giống một bộ phim truyền hình, đời thực hơn. Thành thật mà nói, Triệu Lệ Dĩnh thực sự ngày càng thú vị trong những năm gần đây. Cô ấy đã chứng minh được tài năng của mình, vươn lên từ bóng tối trở thành ngôi sao hiện tại. Hơn nữa, cô ấy vẫn đang tiếp tục khám phá những vai diễn khác nhau. Ví dụ, trong bộ phim gần đây, Vườn Rau, một số người cho rằng diễn xuất của cô ấy hơi cường điệu, trong khi những người khác lại cho rằng cuối cùng cô ấy đã rũ bỏ hình tượng thần tượng. Phùng Thiệu Phong, tuy không còn nổi tiếng như trước, nhưng phong cách yêu đương của anh ấy ít kịch tính và ổn định hơn. Thay vào đó, anh ấy là một người đàn ông vững vàng. Tuy họ đang đi trên những con đường khác nhau, nhưng như ai đó đã nói, sau khi chia tay, cả hai chúng ta đều trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Thực tế, không ai có thể mãi mãi là tâm điểm chú ý.